này. Hỡi người mang miền Trung đất nghèo soi ta, mong nhiên mình hạnh ngộ giữa đêm nay. Trao nhau vài mối duyên tâm tình thân ái, rồi mai này mỗi kẻ một phương xa. Tối về ngã răng như thì vô rắc răng, tôi trở lại Long Hồ thăm chợ Trường An. Sông Mỹ Thuận lục bình trôi tan mặn, bên dân lâu trăng ngập cà vàng đỏ. Tối anh châu đánh tiếng tàn trâu vừa tàn kén quán khuya buồn ai kẻ sắp chia.